Future Me là một ứng dụng giáo dục dành cho trẻ từ 4 đến 8 tuổi đến từ Nhật Bản, có thể giúp trẻ phát triển toàn diện trong thời đại AI. Với Future Me, bé yêu sẽ có thể học toán, tiếng Việt, tiếng Anh thật vui và nhận được những chiếc card siêu dễ thương đó. Tải ngay Future Me để bé học tập thật vui nhé. Future Me, trao trẻ em sức mạnh tương lai, nuôi dưỡng sáng tạo, gieo mầm nhân ái.